Tối mùng 9 tháng 8, 4.423 ca COVID-19 khỏi bệnh, 12 tỉnh không lây nhiễm thứ phát. Bộ Y tế cho biết, tối mùng 9 tháng 8, cả nước thêm 4.185 ca mắc COVID-19 mới. Đến nay đã có tổng gần 76.000 bệnh nhân COVID-19 khỏi bệnh. Tính từ 6 giờ đến 18 giờ 30 phút ngày mùng 9 tháng 8 trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19 ghi nhận 4.185 ca nhiễm mới. Trong đó 2 ca nhập cảnh và 4.183 ca ghi nhận trong nước, với 770 ca cộng đồng. Cụ thể, tại thành phố Hồ Chí Minh, 1.642, Bình Dương, 1.162, Đồng Nai, 355, Tiền Giang, 251, Tây Ninh, 133, Hà Nội, 74, Cần Thơ, 71, Bà Rịa Vũng Tàu, 65, Đà Nẵng, 60, Đồng Tháp, 59, Phú Yên, 53, Bình Định, 45, Bình Thuận, 34, Khánh Hòa, 33, Lâm Đồng, 30, Quảng Ngãi, 18, Trà Vinh, 15, Hà Tĩnh, 15, Nghệ An, 12, Quảng Nam, 11, Ninh Bình, 10, Thừa Thiên Huế, 10, Hải Dương, 7, Bình Phước, 5, Quảng Bình, 3, Đắk Lắk, 3, Hậu Giang, 3, Thái Bình, 2, Kiên Giang, 1, Bắc Giang, 1. Tính chung trong ngày mùng 9 tháng 8 cả nước ghi nhận 9.340 ca nhiễm mới, trong đó 17 ca nhập cảnh và 9.323 ca ghi nhận trong nước, với 1.556 ca cộng đồng. Trong đó tại thành phố Hồ Chí Minh 3.991, Bình Dương 2.887, Đồng Nai 538, Tây Ninh 290, Long An 287, Tiền Giang 251, Bà Rịa Vũng Tàu 242, Cần Thơ 98, Phú Yên 84, Hà Nội 78, Đồng Tháp 77, Đà Nẵng 60, Vĩnh Long 57, Bình Định 45, An Giang 37, Bình Thuận 34, Khánh Hòa 33, Lâm Đồng 30, Thừa Thiên Huế 27, Kiên Giang 20, Quảng Ngãi 18, Hậu Giang 18, Trà Vinh 15, Hà Tĩnh 15, Gia Lai 14, Đắk Nông 14, Nghệ An 12, Hải Dương 12, Quảng Nam 11, Ninh Bình 10, Bình Phước 5, Quảng Bình 3, Đắk Lắk 3, Thái Bình 2, Sơn La 1, Lào Cai 1, Cà Mau 1, Bạc Liêu 1, Bắc Giang 1. Tính đến chiều ngày mùng 9 tháng 8, Việt Nam có 219.745 ca nhiễm, trong đó có 2.362 ca nhập cảnh và 217.383 ca nhiễm trong nước. Số ca nhiễm mới ghi nhận trong nước tính của đợt dịch kể từ ngày 27 tháng 4 đến nay là 215.813 ca, trong đó có 73.146 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh. Đến nay có 2/62 tỉnh, thành phố trong 14 ngày qua không ghi nhận trường hợp nhiễm mới. Quảng Ninh, Bắc Kạn có 12 tỉnh, thành phố không có lây nhiễm thứ phát trên địa bàn. Lào Cai, Ninh Bình, Kon Tum, Hà Giang, Sơn La, Lai Châu, Tuyên Quang, Quảng Trị, Nam Định, Yên Bái, Thái Bình, Bắc Giang. Về tình hình điều trị, trong ngày có 4.423 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh, nâng tổng số ca được điều trị khỏi 75.920 ca. Số bệnh nhân nặng đang điều trị ICU 509 ca. Số bệnh nhân nguy kịch đang điều trị ECMO 23 ca. Chiều mùng 9 tháng 8, Tiểu ban điều trị của Ban Chỉ đạo Quốc gia phòng chống dịch COVID-19 thông báo trên hệ thống thông tin thu dung điều trị bệnh nhân COVID-19 ghi nhận 360 ca tử vong, 3.398 đến 3.757 tại thành phố Hồ Chí Minh, 269, Tiền Giang 39, Đồng Nai 38, Long An 3, thành phố Cần Thơ 2, Bình Định 2, Đồng Tháp 2, Vĩnh Long 2, thành phố Hà Nội 1, Khánh Hòa 1, Tây Ninh 1. Về tình hình tiêm vaccine, Việt Nam đã tiêm là 9.405.819 liều, trong đó tiêm một mũi là 8.460.013 liều, tiêm mũi 2 là 945.806 liều.